Còn 10 phút nữa mới đến giờ hẹn với lái xe. Chắc mình đến sớm quá. Giờ mình sẽ đến đây đợi lái xe một lúc. Thế chị đợi lại em lâu chưa? Chị cũng mới tới thôi. Thế đến bản Cát Cát này cũng xa lắm chị ạ. Chắc phải chiều tối mới đến nơi thôi. Ừ. Chị đi đến đấy có việc gì không? Lâu rồi em cũng không thấy chị đi xe. Ừ. Chị đi cũng có một chút việc riêng. Đợt này chị cũng hơi bận. Mà chị đi lúc nào về chị gọi qua đón chị nhá. Vâng, lúc nào chị về chị gọi em đó. Ừ.
cô ơi, ở trong làng mình có ai tên là Tươi, một người phụ nữ khoảng tầm 53 tuổi không cô? Này cô cũng không biết. Nghe ấy, cháu đi vào trong làng này cháu hỏi xem có ai tên đấy không. Chào cô. Chào bác. Bác ơi, bác cho cháu hỏi một chút. Bác ơi, bác cho cháu hỏi là ở làng mình có ai tên là Tươi, một người phụ nữ khoảng tầm 53 tuổi, trước đây đã từng sống ở làng này ạ? Không sao đâu, cháu đi ra cháu hỏi. Dạ vâng, thì cháu cảm ơn ạ. Cháu chào bác ạ. Chào cô ạ. Cháu muốn hỏi về một người phụ nữ tên là Tươi, bà ấy 53 tuổi. Ngày trước từng sống ở làng này đấy cô ạ. Tươi á, ở làng này nhiều Tươi lắm, cháu muốn hỏi Tươi nào đấy. Dạ, cháu chỉ biết thông tin là bà ấy tên là Tươi thôi. Ngày xưa bà ấy bị làm mất một người con. Có người phụ nữ tên là Tươi bị thất lạc con. Nhưng mà bây giờ chị ấy không ở đây đâu, nhà chị ấy ở tít đằng góc đằng nhà kia kìa. Dạ vâng. Thế cháu cảm ơn cô ạ. Cháu chào cô. Cháu nhé. Cháu chào ông ạ. Cháu là ai nhỉ? Cháu muốn hỏi gì? Dạ, cháu tên là Trang ông ạ. Cháu muốn đến đây tìm một người, một người phụ nữ khoảng hơn 50 tuổi. Bà ấy có khuôn mặt trái xoan, tên là Tươi ông ạ. Ừ. Trước đây bà ấy có từng sống ở làng này, nhưng mà không biết bây giờ bà còn ở đây nữa không? Ông có biết đến người phụ nữ đấy không ạ? Thì có nhiều người tên Thảo lắm. Cháu có thông tin gì về người phụ nữ đó không? Dạ, cháu thì không có thông tin cụ thể ông ạ. Tại vì cháu bị thất lạc mẹ từ bé. Chỉ có thông tin là mẹ cháu đã từng sống ở ngôi làng này thôi. Nên cháu cũng muốn đến đây và hỏi xem có ai biết đến mẹ cháu không. Là con thì để có người có tên là Tươi thì cháu thử vào trong này hỏi xem. Ở ngay trong này à ông? Ở ngay trong này cháu được vào đấy hỏi xem. Dạ vâng. Thế cháu cảm ơn ông, cháu chào ông ạ. Rồi. Cháu đi luôn ạ. Dạ, cháu muốn hỏi về một người phụ nữ tên là Tươi khoảng 53 tuổi ạ, từng sống ở ngôi làng này. Cháu muốn hỏi Tươi nào, ở đây nhiều Tươi lắm, cháu muốn hỏi Tươi nào. Dạ, cháu cũng không rõ về người phụ nữ ấy. Cháu bị thất lạc mẹ cháu từ nhỏ. Bây giờ có điều tra được là mẹ cháu từng sống ở đây. Tươi mà thất lạc con à? Có đấy, nhưng mà cô ấy chuyển đi rồi. Thế cháu là ai? Dạ,
Cháu là con gái của mẹ Tươi bị thất lạc. Khi thất lạc cháu còn rất là nhỏ nên cũng không biết gì cả. Bây giờ lớn rồi, cháu cũng có một chút thông tin về mẹ, biết được mẹ từng sống ở đây nên bây giờ cháu trở về đây để tìm mẹ Tươi ạ. Cái cô Tươi này khổ lắm cháu ạ. Đó, bị thất lạc con thì bán hết cả nhà cửa đi đi tìm, mà bây giờ không biết đi đâu nữa. Thế ạ. Vâng, cháu bây giờ cũng chưa có thông tin chính xác là mẹ cháu đang ở đâu cả. Chỉ có thông tin là mẹ cháu từng sống ở đây nên bây giờ cháu trở về đây để tìm. Thế ngôi nhà cũ của mẹ cháu bây giờ có ai ở không hả bác? Nhà cũ của cô Tươi à, cháu muốn đến đây làm gì? Dạ, cháu muốn đến đấy để xem có thông tin gì của mẹ cháu ở đấy không. Hỏi xem có ai biết gì về mẹ cháu không bà ạ. Thế, nhà cô cũng ở gần đây, nếu cháu muốn đến thì bà tiện đường về bà đưa đi. Dạ vâng, thế bác đưa cháu đến đấy thế ạ. Tươi vẫn có ở đi đường này một tí là đến thôi. Có cô Như sống ở đây, cháu cứ vào đấy hỏi xem nhé. Dạ vâng, thế để cháu vào đây hỏi xem ạ. Thế thôi bà đi về đây. Thế cháu vào đấy hỏi, bà đi về đây. Vâng, cháu cảm ơn bà. Cháu đi ạ. Cô Như ơi! Cô Như! ơi, Anh gọi gì đấy? Cháu à? cháu hỏi cô gì đấy? Cô cho cháu hỏi một chút ạ. Dạ, cô ơi, trước đây có phải có một cô tên là Tươi, khoảng 53 tuổi, từng sống ở đây phải không cô? Phải rồi. Thế cháu hỏi cô Tươi có việc gì? Dạ, cháu là con gái của mẹ Tươi bị thất lạc. Cháu có thông tin mọi người cho đến đây. Này cháu muốn đến đây để hỏi, để thăm về mẹ cháu ạ. Thế thì cháu đi vào nhà. Nhà cô cháu mình nói chuyện. Cháu vào đây ngồi nhé. Dạ, Ngồi đây. Cháu uống nước đi này. dạ cháu xin. Thế cháu sao tìm được đến đây? Dạ, cháu có thông tin là mẹ cháu từng sống ở ngôi làng này. Đến đây cũng có hỏi qua vài người. May là có một bác đấy đã biết mẹ cháu từng sống ở ngôi nhà này nên đưa cháu đến nhà này cô ạ. Nhà này đúng là nhà của cô Tươi bán cho cô thật. Cô ấy gấp đi tìm con gì. Nên là cô bán cho cô lâu rồi. Cô ơi, vậy khi bán nhà cho cô Tươi có nói là cô Tươi đi tìm con ở đâu không ạ? Cô không ta nghe thấy cô Tươi bảo đi tìm ở đâu, mà chỉ biết cô là bán nhà để lấy tiền đi tìm con, đã thất lạc từ lâu rồi đó ạ. Bây giờ cháu ở đâu? Nhà cháu có ở gần đây không? Dạ, nhà cháu ở đây cách đây xa lắm cô ạ. Thế cháu đi bằng gì đến đây? Dạ, cháu đi ô tô đến đây cô ạ. Ô tô để cháu ở cổng làng, xong cháu đi bộ vào. Cũng có hỏi qua một vài người làng mới biết đến nhà của cô ở đây. Bây giờ nhà xa, trời cũng sắp tối rồi, cháu định thế nào? Dạ, cháu vẫn muốn ở lại làng để hỏi xem ở trong làng có ai biết thông tin gì về mẹ cháu không. Không biết ở quanh đây có khách sạn nào để ở không cô nhỉ? Ở đây không có khách sạn nào đâu cháu ạ. Chỉ có nhà dân thôi. Đây là một ngôi làng nhỏ, cũng không có khách sạn, cũng không có nơi nào để nghỉ đâu cháu ạ. Dạ vâng. Thế bây giờ phải làm sao nhỉ? Ở đây thì chẳng có nhà nghỉ, cũng không có khách sạn, hay cháu ngủ ở đây với cô. Nhà cô, các em cũng đi làm ăn xa hết rồi, mỗi mình cô ở nhà thôi.
Mình cứ ở đây với cô, mai hỏi nàng trên xem có ai biết mẹ cháu ở đâu không. Dạ thì cháu ở đây với cô thì có làm phiền cô quá không ạ? Không sao đâu, cô ở nhà có một mình thôi. Dạ vâng, thế cô cho cháu xin ở lại đây một hôm để mai cháu vào làng để hỏi xem có thông tin gì về mẹ cháu không. Thôi, bây giờ cháu cất đồ vào trong phòng này đi để cô cháu mình đi xuống nấu cơm ăn. Dạ vâng, thế cháu cất đồ xong cháu xuống ạ. Rau này của nhà cô tự trồng ạ? Rau của cô trồng ấy. Trồng ngon quá cô nhỉ? Cô trồng nhiều khi cũng ăn không hết thì đi bán Dạ. cho quanh làng. Thế nãy cháu thấy cô bảo con cô không có nhà, thế chồng cô đâu rồi ạ? Chồng cô với con cô đều đi làm xa cả rồi, mỗi mình cô ở nhà thôi. Vâng. Cô ở nhà làm vườn tược, cấy hái ruộng thôi. Dạ. Thế nhà cô có mấy người con ạ? Nhà cô có 2 người con, một trai một gái, nhưng đi làm ăn cả. Dạ. Thế cháu giờ ở với ai? Dạ, trước đây cháu sống với mẹ nuôi ở nước ngoài. Bây giờ cháu đã về đây sống một mình rồi cô ạ. Cô trồng được nhiều loại rau hết cô nhỉ? Cô trồng vừa ăn vừa để ra kinh tế. Ai mua thì cô cũng bán. Nhặt xong rồi cháu đi ra ngoài rửa rau cô ạ. Ra cho cô.
Vâng, có rửa xong đâu rồi cô ạ. Thế cô chăm bác cả giúp cháu với nhé.
cháu làm xong rồi ạ. Cô có cái nồi nào không cho cháu mượn để cháu đun cho chín ạ? Ừ, cô có vậy. Đây, cô cho sôi vào đây. Cô ơi, cháu đặt xong rồi, cô bỏ lên đun nồi cháu đấy ạ. Đi rau bắp cải này, cuốn này sôi phải một lúc nữa mới chín cháu ạ. Dạ vâng. Rau cải này làm hơi cầu kỳ nhưng được cái ăn ngon cô nhỉ. Ừ. Mà mùa đông này thì mình ngồi bếp lửa này thì ấm quá. Ừ, ở cô thì mùa đông thì cứ thường thường là đốt bếp củi cho ấm. Vâng. Mọi người ở nhà hết thì quây quần hết trong bếp. Thế hiện tại giờ cháu ở đâu? Dạ hiện tại cháu đang ở Bản Sao, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang. Cách đây cũng khoảng tầm hơn 300 cây cô ạ. Thế cũng xa nhỉ. Cháu đi từ đấy sang đây bao nhiêu tiền đất rồi. Thế cháu đi tìm mẹ cháu lâu chưa? Dạ cháu tìm mẹ cháu cũng một thời gian khá là lâu rồi. Từ lúc có ký ức, mẹ nuôi của cháu cũng nói cháu là con nuôi, nên có một chút thông tin của mẹ để cháu là cháu đã tìm mẹ ruột rồi. Thôi cháu cũng phải buồn đâu. Hai mẹ con cháu đều đi tìm nhau rồi, sẽ có ngày gặp lại nhau thôi. Thì cháu cứ để cái thông tin ở đây cho cô, xong khi nào mẹ cháu quay lại thì biết đâu sẽ có cái thông tin đấy để mà tìm được cháu. Dạ vâng. Cháu sẽ để thông tin ở đây. Nếu mà mẹ cháu có quay lại đây tìm, cô đưa cho mẹ cháu thông tin của cháu với nhé. Mai cháu cứ đi quanh làng này hỏi những người già xem họ có biết thông tin của mẹ cháu ở đâu không. Thì mẹ con tìm nhau dễ hơn. Vâng. Cháu cũng rất mong là ai đó có thông tin của mẹ cháu để cháu có thể tìm thấy mẹ ruột của mình. Thật sự là cháu rất mong là tìm được mẹ. Chắc chín rồi đấy. Cô bỏ ra cho cháu mình. Vâng. Chín rồi đấy cô ạ. Ôi, bữa cơm của nhà cô hôm nay ngon quá cô nhỉ. Con cháu về rồi. Cháu xin.
gì mà thơm thế ạ? Này là gạo nhà cô trồng đấy, gạo Thái Bình đấy. Cháu ăn thử đi, cơm này dẻo lắm. Vâng, cháu mời cô ăn cơm. Cháu ăn cơm đi. Gạo ăn ngọt mà thơm quá cô nhỉ? Cô ăn đồ ăn đi cô. Cô ăn bắp cải cuốn đi. Không, cháu ăn đi. Dạ vâng. Bắp cải này cháu làm vừa lắm. Cháu ăn đi cho nóng. Dạ vâng. Đủ gia vị ngon lắm. Này. Cháu ăn đi. Vâng ạ. Cháu ăn đi. Vâng. Đồ này toàn của nhà cô làm ra nên là Ăn đảm bảo mà ngon quá cô nhỉ? Này, cháu ăn thử đỗ nhà cô đi. Cháu xin. Đúng là đỗ của nhà chồng có khác. Ăn nó ngọt quá cô nhỉ? Nhà chồng bao giờ cũng ngon hơn. Cháu gắp cái ăn đi. Dạ vâng. Hoàn thành trứng gà chua của cô nó ngon quá cô ạ. Ngon thì cháu ăn nhiều vào. Dạ vâng. Cháu đến đây đã ở nhờ nhà cô rồi, lại còn phiền cô quá nhỉ? Không sao đâu cháu ạ. Lâu lắm rồi, hôm nay cháu về đây là ăn cơm với cô là vui lắm. Dạ. Vâng.